sơ vụ án số 5, Jack. Hồ sơ vụ án 005151. Ngày lập hồ sơ ngày 24 tháng 8 năm 1990. Địa điểm London, Vương quốc Anh. Đối tượng Kyle Grant. Thực thể Jack. Bản báo cáo sau đây được trích từ nhật ký cá nhân của anh Grant, được tìm thấy tại căn hộ của anh. Thứ Sáu, ngày 24 tháng 8 năm 1990, mục số 1. Mẹ đã mua cho tôi một cuốn nhật ký để ghi lại những suy nghĩ và cảm xúc của mình trong thời gian tôi sống xa nhà. Thế nên đây, tên tôi là Kyle Grant và tôi đang học chuyên ngành văn học ở nước ngoài, cụ thể là tại London. Tất cả những điều này thật thú vị. Tôi chưa bao giờ nghĩ mình sẽ rời khỏi Ohio, chứ đừng nói đến việc ra bên ngoài Hoa Kỳ. Đây là một trải nghiệm lạ lẫm và có phần đáng sợ với tôi, nhưng cũng sẽ rất tuyệt vời. Tòa nhà chung cư của tôi hơi tối tăm, nhưng tôi không thực sự bận tâm lắm. Tôi ở tầng 3 và có thể nhìn ra một phần của thành phố. Quận mà tôi đang sống được gọi là Whitechapel, và tôi cho rằng nó hơi kém hấp dẫn hơn đôi chút. Nhưng căn hộ này có giá thuê rẻ và tôi có thể đi đến trường trong thời gian rất ngắn. Có 4 căn hộ riêng biệt trên tầng của tôi, nhưng tôi nghĩ chỉ có căn hộ của tôi và một căn hộ khác là có người ở. Tôi sẽ gặp bạn cùng tầng của mình sau, vì dù gì thì chúng tôi cũng sẽ thi thoảng gặp nhau. Các lớp học sẽ bắt đầu vào thứ Hai và tôi rất háo hức, nhưng tôi không biết mình phải mong đợi điều gì. Tôi đoán mình sẽ hoàn thành việc dỡ hành lý và kết thúc ngày hôm nay. Thứ Bảy, ngày 25 tháng 8 năm 1990, mục số 2. Hôm nay tôi đã đi khám phá Whitechapel một chút. Có rất nhiều nền văn hóa ở nơi này, bất kể địa vị của người dân ở đây ra sao. Rất nhiều cửa hàng nhỏ, tuyệt vời ẩn mình quanh đây và một vài nơi mà tôi biết mình sẽ đến ăn. Một điều tôi không thích là quần áo của tôi có vẻ sáng màu hơn so với những người khác. Có rất nhiều người mặc đồ có tông màu đen, nâu và xám. Thỉnh thoảng tôi còn thấy một chút màu phấn trên đồ của một số phụ nữ. Còn tôi thì ở đó trong một màu xanh lá cây tươi sáng, chỉ lê bước trên phố. Tôi đã về nhà nhưng vẫn chưa gặp người hàng xóm cùng tầng với mình. Không sao cả, tôi sẽ cố gắng để gặp người đó sau. Đến lúc viết rồi, tôi đã quá căng thẳng, háo hức và cả tò mò về môi trường xung quanh, đến nỗi tôi không thể viết như bình thường được. Chủ nhật, ngày 26 tháng 8 năm 1990, mục số 3. Tối qua không viết được nhiều lắm và tôi ngủ thiếp đi trên bàn làm việc. Tôi cũng hơi mơ màng cả ngày. Tôi nghĩ đó chỉ là sự kết hợp giữa sự mong đợi và nỗi nhớ nhà. Tôi đã viết một lá thư cho mẹ mà tôi dự định sẽ gửi đi trong vài ngày tới. Có lẽ điều đó sẽ khiến tôi cảm thấy tốt hơn. À, và tôi đã gặp Jack. Tôi nghe thấy tiếng cửa phòng anh ta mở cót két khá to vọng vào căn hộ của tôi, nên tôi đã vội vã chạy ra chào anh. Thoạt nhìn anh ấy khá thú vị, da nhợt nhạt, nét mặt sắc sảo, mắt đen, tóc đen. Khi anh ấy lên tiếng, tôi có thể nhận ra một chất giọng Anh Quốc rất nhạt. Như thể anh ta đã xa Vương quốc Anh nhiều năm đến nỗi chất giọng đã mất đi sự đặc trưng. Anh ấy bắt chước giọng Mỹ của tôi và chúng tôi nói về lý do tại sao tôi lại ở đây. Anh ấy nói rằng anh ấy vừa chuyển về từ Hoa Kỳ và đã lâu rồi anh ấy không trở lại London. Có chút kỳ lạ vì Jack trông không quá 25 tuổi, nhưng có lẽ anh ấy là một trong những người vẫn giữ được vẻ ngoài trẻ trung, phong độ. Lớp học sẽ bắt đầu vào sáng mai, tôi rất hào hứng, nhưng giờ tôi cần phải ngủ. Hy vọng ngày mai sẽ là một ngày tốt lành. Thứ Hai, ngày 27 tháng 8 năm 1990, mục số 4. Các lớp học rất thú vị. Tôi được công nhận một chút vì là người Mỹ của lớp và thật tuyệt khi tôi có thể kể cho họ nghe về quê hương mình. Thực sự điều đó giúp ích cho vấn đề nhớ nhà mà tôi đang gặp phải. Hôm nay, những thành viên trong lớp đã cho nhau xem những tác phẩm trước đây của mình. Rất nhiều người thực sự đánh giá cao khả năng viết lách của tôi. Tôi đoán là tôi thực sự đã vào được ngôi trường này vì một lý do nào đó, và tôi nghĩ rằng cuộc sống của mình sẽ thật tuyệt vời. Thứ Tư, ngày 19 tháng 9 năm 1990, mục số 27. Hôm nay tôi đã gặp một cô gái. Tôi đang ghé ăn tại nhà hàng nhỏ yêu thích của mình bên kia đường, và cô ấy tình cờ cũng đang ăn một mình ở đó. Tên cô ấy là Janessa và cô ấy rất xinh đẹp. Tóc đen dài, đôi mắt nâu to tròn, cô ấy đã thu hút sự chú ý của tôi ngay lập tức.
Tôi không thể nói rõ mọi chuyện diễn ra thế nào, nhưng cuối cùng chúng tôi đã cùng nhau ăn và nói chuyện trong vài giờ. Chúng tôi sẽ lại gặp nhau vào ngày mai sau khi tôi tan học. Ngoài ra, có rất nhiều tiếng ồn phát ra từ căn hộ của Jack. Tôi không thực sự hiểu được tại sao lại như vậy. Những tiếng ồn rất lớn. Tôi sẽ phải hỏi anh ấy về điều đó sau. Thứ hai, ngày 24 tháng 9 năm 1990, mục số 32. Janessa và tôi đã có nhiều tiến triển hơn. Tôi đoán việc gặp lại nhau để ăn tối ngày này qua ngày khác đã làm bọn tôi tiến thêm một bước. Tôi thấy chúng tôi có rất nhiều sở thích giống nhau và cô ấy thậm chí còn có một chút thích thú với câu chuyện tôi viết hồi trung học. Cô ấy rất dễ thương và ngượng ngùng khi hỏi liệu chúng tôi có thể tiếp tục hẹn hò thường xuyên không, và sau đó cô ấy hôn tôi. Thật đột ngột, và tôi biết cô ấy phải lấy hết can đảm để làm điều đó vì chúng tôi đã gặp nhau để ăn tối hôm nay. Ở một khía cạnh khác, tôi có vẻ như đang đứng đầu lớp. Tôi thấy không tệ như khi còn ở Hoa Kỳ, nhưng tôi thực sự đang cố gắng hết mình những ngày này và cảm thấy rất tuyệt. Cần phải viết một lá thư khác cho mẹ và vẫn chưa trả lời lá thư trước đó của tôi. Hôm nay, tôi đã nói chuyện với Jack về tiếng ồn. Tôi biết là ngớ ngẩn, nhưng tôi thề là tôi thấy mắt anh ấy nheo lại hay sao đó, giống như kiểu có một cuốn sách mô tả cơn tức giận nhất thời của một người. Giống như vậy, nhưng điều đó chỉ diễn ra trong một giây. Tôi cảm thấy rất mơ hồ và nghĩ rằng có lẽ là do tôi đã tưởng tượng ra. Dù sao thì, anh ấy cũng nói rằng tiếng ồn lớn chắc là do TV của anh ấy. Anh ấy có một chiếc TV khá cũ, và cái âm lượng của nó thì lại hay thích nhảy hip hop. Nên vậy đấy. Chủ nhật ngày 30 tháng 9 năm 1990, mục số 38. Tôi thề là hôm nay tôi nghe thấy tiếng la hét phát ra từ căn hộ của Jack. Có tiếng phụ nữ la hét và nó rất to. Tôi muốn tin rằng đó là tiếng TV, nhưng có lẽ... Không, tôi chắc là không có gì đâu. Janessa sẽ đến trong vài ngày nữa. Tôi rất phấn khích và lo lắng. Tôi biết chỗ ở của mình không phải nơi sang trọng nhất dành cho cô ấy, nhưng cô ấy rất đặc biệt. Tôi chắc là mọi chuyện sẽ ổn thôi. Đây là phần chú thích của tác giả. Phần nhật ký này được viết rất cẩu thả, như thể Kyle đã rất hoảng loạn. Tôi ngồi đây trong sự bất lực, với những gì có thể là những giây phút cuối cùng của tôi, và tôi cần phải viết ra điều này. Janessa đã chết. Chúng tôi đã có một buổi tối tuyệt vời bên nhau trong căn hộ của tôi. Sau đó cô ấy đi về, còn tôi quay trở lại phòng mình. Tôi có thể thấy cô ấy đi bộ xuống phố từ cửa sổ phòng. Sau đó, trong chớp nhoáng, Jack lao ra tấn công cô ấy. Anh ta xuất hiện từ hư không và đâm một con dao sâu vào bụng cô ấy. Tôi chỉ có thể kinh hoàng nhìn anh ta khoét vào người cô, từ xương hông này sang xương hông khác, để một số phần ruột của cô ấy rơi xuống đất. Tôi viết lại những chi tiết này trong trường hợp xấu nhất là tôi không bao giờ có cơ hội để nói với cảnh sát về chuyện này. Tôi nghĩ đây là phần quan trọng. Jack đứng trên cơ thể đã chết của Janessa và có điều gì đó đã xảy ra với khuôn mặt của hắn. Tôi nghĩ vậy. Hắn ta quay lưng lại với tôi, nhưng tôi nghĩ khuôn mặt của hắn đã nhô ra phía trước một chút. Sau đó mặt hắn mở toạc ra ngay chính giữa. Tôi biết điều này là sự thật, vì tôi đã thấy cả hai bên khuôn mặt bị gió thổi ngược ra sau và bay phấp phới. Tôi có thể thấy mắt, miệng, da mặt của hắn, thậm chí tôi còn thấy cả phần cơ. Jack cúi xuống gần vết rạch mà hắn đã gây ra, cách nó khoảng trên dưới 10 cm, rồi từ từ áp thứ gì đó, nếu ta vẫn xem đó là khuôn mặt của hắn, vào vết rạch. Ngay lúc ấy, có thứ gì đó bắt đầu quằn quại trong cơ thể Janessa. Tôi có thể thấy thứ gì đó đầy vào da cô ấy ở một số chỗ, và nó khiến cơ thể cô ấy co giật. Có thể đó là điều kinh hãi nhất mà tôi từng thấy. Tôi nghĩ nó xuất phát từ đầu của Jack. Dường như nó đang lục lọi một cách có chủ đích bên trong cơ thể Janessa để tìm thứ gì đó. Khi nó có vẻ đã tìm thấy được thứ mà nó muốn, cơn co giật của cái xác trở nên cực kỳ mạnh. Giống như có thứ gì đó bị móc ra khỏi cơ thể của cô ấy và đâm thẳng vào mặt Jack. Và rồi hắn từ từ quay lại, và tôi có thể nhìn thấy khuôn mặt của hắn lúc này. Mặt hắn chẳng có gì cả, trống rỗng, chết chóc. Có một hố đen sâu hắm thay thế toàn bộ khuôn mặt của Jack. Lúc này tôi cảm thấy vô cùng tệ hại. Tôi đã không, và có lẽ là cũng không có cách nào để cứu cô ấy nữa. Jack ngã phịch xuống đất một lúc và những mảnh ghép từ khuôn mặt giả của hắn quay trở lại với nhau.
Có vẻ như một số gân hay cơ gì đó đã bám vào cả hai mảnh mặt và kéo chúng khít lại. Sau đó, khuôn mặt dường như hợp nhất trở lại, và hắn ta đã trở lại với hình dạng Jack bình thường. Tôi quan sát khi Jack túm lấy xác Janessa và biến mất khỏi tầm mắt. Vài giờ sau đó, tôi nhìn thấy hắn về nhà. Vết máu vẫn còn trên chiếc vỏ da người mà tôi vừa mới biết cách đây không lâu. Tôi lắng nghe suốt thời gian hắn ta lê bước trên hành lang và vào phòng của hắn. Bây giờ tôi đang ngồi đây, lạc lõng và cô đơn. Janessa đã chết, và người hàng xóm của tôi vừa là kẻ đã giết cô ấy, vừa là một con quái vật ghê tởm. Đã một ngày trôi qua kể từ khi Janessa chết. Tôi không đi học, tôi cũng không ra ngoài ăn. Tôi nằm đây và nghĩ về Jack và Janessa. Những điều mà hắn đã làm với cô ấy. Tại sao hắn lại muốn giết cô ấy? Tại sao hắn lại lục lọi trong cơ thể cô ấy? Hắn là cái quái gì vậy? Tôi thực sự không chắc mình có muốn tìm hiểu hay không. 2 ngày kể từ cái chết của Janessa, tôi rất không ổn. Về mặt tinh thần, thể chất và cả cảm xúc. Tôi đã dành cả ngày hôm qua chỉ để than khóc về cái chết của cô ấy, nhưng giờ tôi cần phải tìm hiểu xem chuyện gì đang xảy ra. Tôi cần phải ngăn Jack lại. 3 ngày sau khi Janessa mất, cuối cùng tôi cũng rời khỏi căn hộ để đi ăn. Nhà hàng vắng tanh khi không có Janessa, và việc ăn ở đó chẳng giúp ích gì cho tôi về mặt cảm xúc. Tôi cũng có mua một ít đồ tạp hóa mang về nhà để không phải ra ngoài. Tôi thấy Jack trên đường trở về căn hộ của mình. Tôi không nghĩ hắn biết. Tôi biết hắn là quái vật, nhưng hắn không ngừng nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi cố gắng tỏ ra bình thường nhất có thể mà không quá lộ liễu hay để lộ sơ hở. 4 ngày kể từ cái chết của Janessa, hôm nay Jack đã đưa một cô gái về căn hộ của mình. Họ trông rất vui vẻ và cô ấy đã tự nguyện vào nhà của hắn. Tôi nghĩ cô ấy có thể là nạn nhân tiếp theo. Tôi cần phải theo dõi và lắng nghe thật kỹ. 5 ngày kể từ khi Janessa chết, cô gái kia vẫn chưa rời khỏi nhà. Jack đã đến và đi nhiều lần. Cô ấy có thể đã chết, nhưng tôi vẫn sẽ tiếp tục theo dõi tình hình. 6 ngày kể từ cái chết của Janessa, tôi lại nghe thấy tiếng hét, nên tôi đã từ từ rón rén ra khỏi phòng và áp tai vào cửa phòng hắn ta. Những lời cầu xin nức nở của cô gái mà tôi có thể nghe được đại loại như: tại sao anh lại làm thế với tôi? Dừng lại, thả tôi ra. Và cuối cùng cô ấy trở nên sợ hãi và hét lên: mày là gì? Chúa ơi, mày là cái quái gì thế? Tôi có thể nghe thấy tiếng ọc ọc, tiếng rạch, rồi tiếng húp sùm sụp. Và rồi tôi đã phạm sai lầm. Tôi nghiêng người quá gần cửa và thực sự đã đẩy nó ra một chút, tạo ra một tiếng kéo kẹt lớn. Tôi thấy Jack quay người lại qua khe cửa, và ngay lập tức tôi đã chạy về phòng của mình, khóa cửa lại. Hắn ta đã cắt đường dây điện thoại của tôi. Tôi đã cố gắng nhảy ra ngoài cửa sổ, nhưng tôi không thể rơi từ tầng 3 xuống mà không chết hoặc bị thương nặng. Tôi có thể nghe thấy hắn ta ở trước cửa nhà tôi, gõ cửa và gọi tên tôi. Tôi biết hắn sẽ sớm xông vào. Tất cả những gì tôi có để tự vệ là một con dao bếp và một cái piston gỗ mà tôi đã mài nhọn phần đầu bằng con dao. Tôi sẽ cố đâm nó vào mặt của hắn. Có thể đó chính là điểm yếu. Mẹ, con yêu mẹ. Cảm ơn mẹ đã luôn tin tưởng con. Janessa, tất cả là lỗi của anh. Anh đã đẩy em vào chỗ chết và anh biết điều đó. Anh sẽ chiến đấu với Jack để trả thù cho em, và sau đó anh không biết nữa. Sau đây lại là phần chú thích của tác giả. Chữ viết ở đây chuyển sang phong cách thô hơn, không giống chút nào với nét chữ trước đây của Kyle, ngụ ý rằng: chả bạn biết đấy, nó ghi, bắt được rồi. Nhật ký kết thúc ở đó. Hành động đã thực hiện. Một đặc vụ được đưa vào vùng 1, tổ chức nghiên cứu huyền bí tập thể của châu Âu. Mỗi quốc gia được quy ước là một vùng và được phân theo số. Anh ta đã gửi thông tin này cho chúng tôi. Một cuộc tìm kiếm đã bắt đầu nhằm tóm Jack, gửi đặc vụ Hoffer. Phân tích: Jack là một thực thể được tổ chức này biết đến. Tên gốc của hắn vẫn chưa được xác định, nhưng có vẻ như hắn mới lấy biệt danh Jack này gần đây. Lần đầu tiên hắn được nhắc đến là đã thực hiện một số vụ giết người ghê rợn ở London vào năm 1888. Nhưng rồi những dấu vết về hắn dần trở nên phai nhạt, cho đến khi hắn được tìm thấy ở Cleveland, Ohio, trong khoảng thời gian từ năm 1934 đến năm 1938. Rồi đến Los Angeles, California vào cuối những năm 1940. Thực tế là hắn vẫn trông giống như một thanh niên mặc dù đã lớn tuổi, và dường như luôn lấy thứ gì đó từ cơ thể của những nạn nhân của mình.
ngụ ý rằng hắn đã tìm thấy một loại sự bất tử nào đó ẩn giấu trong cơ thể con người. Jack sẽ cần phải bị bắt và thẩm vấn để có được những thông tin cần thiết. Cập nhật vụ án. Mẹ của Kyle Grant được tìm thấy đã chết tại nhà, thi thể bà bị xé toạc. Có vẻ như Jack lại một lần nữa đến Hoa Kỳ, đã triệu tập Hoffer từ Vương quốc Anh và chuyển hướng điều tra của anh ta về xung quanh những điểm có người chết. Trạng thái hồ sơ vụ án chưa được giải quyết. Có vẻ như có sự hấp dẫn ở khắp mọi nơi, ngay cả trong lịch sử. Tôi không có nhiều điều để nói ở đây ngày hôm nay. Giữ an toàn nhé, No Sleep. Peace out.